Người đàn bà trước khi ra đi đã tặng chồng một nhát hàng nóng, sau đó lại cướp đi đôi mắt của con gái hắn. Nhưng hắn vẫn không nguôi giận, chỉ vì người chồng có bản tính bạo hành, không chỉ ép chị gái và em gái phải bỏ chạy, mà cô cũng bị ép phải kết hôn với hắn. Vừa mới vào cửa, đã bị chính cháu gái ruột thêm mắm dặm muối làm cho gãy chân. Mẹ chồng thì mắt nhắm mắt mở, nhà ngoại lại càng không quan tâm hỏi han. Chu Anh Tử chán sống liền phóng một mồi lửa, cùng ra đi với nhà chồng. Tại trạm xá, Chu Đại Nha đang nằm trên giường bệnh co giật. Cầu xin cô đừng xử lý cháu, đừng móc mắt của cháu không dám nhìn cô nữa đâu, không dám nữa đâu. Quả nhiên cô vẫn chưa ra đi. Cô chưa ra đi thì tốt quá, cô không xứng được ra đi nhẹ nhàng. Cô nên sống để mà chịu tội, mỗi ngày đều phải sống trong thê thảm. Lúc này, cảnh sát điều tra vụ án đẩy cửa bước vào. Chu Anh Tử, nói cho tôi nghe xem, tại sao cô lại làm như vậy? Đại hội quần chúng tháng 3, Chu Anh Tử bị trói gô áp giải đến pháp trường. Bí thư công xã cầm loa đọc cáo trạng vụ án. Tội phạm Chu Anh Tử, đối với chồng là Chu Nhân Hiếu lâu ngày ghi hận trong lòng. Thừa lúc không để ý dùng dụng cụ đặc biệt tiễn hắn đi, sau đó lại càng táng tận lương tâm, móc đi đôi mắt của Đại Nha. Tiếp đó phóng hỏa đốt nhà, mưu toan tiêu hủy chứng cứ tội ác. Hành xáo tàn nhẫn của cô ta đã vượt qua giới hạn đạo đức con người, thật sự là thập ác bất xá. Chu Anh Tử rõ ràng là kẻ xử lý người khác, nhưng lại nhận được sự đồng cảm của đại đa số phụ nữ trong làng. Chu Anh Tử này cũng thật là đáng thương. Người ban đầu gả cho gã Chu Nhân Hiếu đó vốn không phải cô ấy, là chị gái cô ấy bị dạy dỗ chịu không nổi nên đã bỏ chạy. Cô ấy hoàn toàn bị ép buộc phải gánh tội thay. Nghe nói chân còn bị dạy dỗ đến khuyết tật, sợ cô ấy cũng bị dạy dỗ rồi chạy mất, nên dùng dây xích lại như xích chó vậy. Cháu gái ruột của cô ấy thì canh chừng như canh phạm nhân, cũng không cho ăn no. Nếu không phải nhà họ Chu quá đáng, Chu Anh Tử cũng không đến mức làm như vậy. Cô ấy xử lý người hoàn toàn là do bị ép đến đường cùng rồi. Sau đó người của tòa án đến tuyên đọc kết quả phán quyết, liệt kê từng tội trạng một. Tội cố ý loại bỏ người khác, tội cố ý gây thương tích, tội phóng hỏa, gộp chung các hình phạt. Theo pháp luật phán quyết tội phạm Chu Anh Tử, án ra đi vĩnh viễn, thi hành ngay lập tức. Nghe thấy Chu Anh Tử bị phán án ra đi vĩnh viễn, Chu đại nương không còn khóc lóc nữa, trên mặt lộ ra vẻ hả dạ. Bà ta không mà ngăn cản, gần như là vồ lấy Chu Anh Tử. Đại Nha còn nhỏ như thế mà cô có thể móc đi đôi mắt của con bé, sao cô có thể nhẫn tâm như vậy hả? Cô có xứng đáng với Lan Tử không? Đó là con của chị gái ruột cô mà. Chu Anh Tử bỗng nhiên phát ra một tràng cười quái dị. Anh ha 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 ha. Sao tôi lại không nhẫn tâm được chứ? Lúc nó giúp Chu Nhân Hiếu cùng dạy dỗ tôi, sao nó chưa từng nghĩ tôi là dì ruột của nó? Mỗi ngày tôi đi đâu nó cũng theo dõi, chỉ sợ tôi rời khỏi nhà họ Chu nửa bước, quay về còn đủ kiểu thêm mắm dặm muối để mách lèo với Chu Nhân Hiếu. Các người tưởng chân tôi gãy thế nào hả? Chính là nó bảo Chu Nhân Hiếu dạy dỗ làm gãy chân tôi đấy. Còn nói gì mà làm vậy cho dễ trông coi. He he he, không phải thích nhìn tôi sao? Vậy thì tôi móc đôi mắt của nó ra, để xem nó còn lấy cái gì mà nhìn nữa. Anh ha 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 ha. Chu Đại Nha rõ ràng là không nhìn thấy gì nữa, nhưng khi nghe thấy giọng của Chu Anh Tử, vẫn sợ hãi đến mức nép chặt sau lưng bà nội. Cho đến khi tiếng hàng nóng vang lên, đại hội quần chúng lần này cuối cùng cũng kết thúc hoàn toàn. Thi thể của Chu Anh Tử nằm ở nơi mà tất cả mọi người đều có thể nhìn thấy. Nhà họ Chu không có ai đến thu dọn hậu sự. Tống Miếu nhân lúc đêm khuya lén thay Chu Anh Tử ở đại đội Thiết Câu, lập một ngôi mộ trên sườn núi. Tháng 4, sau khi Tống Miếu vào không gian, nơi này thế mà lại trở thành vườn bách thú tự nhiên. Cô dán một tấm bùa cầu thai lên khu vực trứng gà, lập tức lại sinh ra một ổ gà con mới. Ra khỏi không gian liền đeo gùi chạy về phía khu tập thể. Vừa vào cửa thì có một bóng dáng quen thuộc đi ra. Miếu Miếu tới rồi à? Cô xem chẳng phải trùng hợp quá sao? Hôm nay tôi cũng qua đây này. Tống Miếu không thể nào quên được chuyện bà ta cháu con, chẳng thèm để ý đến bà ta, trực tiếp vào nhà thăm cháu gái nhỏ. Không ngờ Vạn đại tỷ lại nhanh tay bế Tạ Khanh đi trước. Khanh Khanh tỉnh rồi à? Bác bế cái nào ha ha ha. Lúc này Tạ Phi Phàm trở về, anh đã nghe thấy tiếng con gái khóc ngay từ ngoài sân. Ba bước thành hai lao vào trong nhà, lập tức giành lại đứa bé. Chị cả, Khanh Khanh lạ hơi, sau này chị đừng chạm vào con bé nữa thì hơn. Ngay lúc đó, đứa trẻ khác trên giường cũng mở mắt bắt đầu khóc. Vạn đại tỷ chẳng có chút kiên nhẫn nào, vẻ mặt mất kiên nhẫn vỗ mạnh vào đứa bé một cái. Khóc khóc khóc, suốt ngày chỉ biết khóc. Ăn muộn một chút là khóc. Nhìn là thấy cái số nghèo hèn rồi. Khó khăn lắm mới có chút phúc khí đều bị khóc bay màu hết rồi. Đúng là cái số thấp kém bẩm sinh. Tống Miếu và Tạ Phi Phàm nhìn nhau một cái, trong lòng đều có cùng một ý nghĩ. Nhân lúc Vạn đại tỷ đang cho con bú, hai người liền bế đứa bé ra sân đi dạo. Anh à, em thấy anh vẫn nên nói một tiếng với chị dâu đi. Trước đây chị ấy đang ở cữ, anh không nói là sợ ảnh hưởng đến tâm trạng và sức khỏe của chị ấy. Bây giờ đã 3 tháng rồi, luôn có thể nói rồi chứ ạ. Nếu không ngỡ như sau này xảy ra chuyện gì, chị dâu em vẫn bị che mắt, cứ ngỡ chị cả của chị ấy là người tốt thì sao? Miếu Miếu, anh cũng nghĩ như vậy đấy. Tối nay anh sẽ tìm cơ hội nói với cô ấy. Ngày hôm sau, Tạ Phi Phàm tìm một lý do, bảo chồng của Vạn đại tỷ đến đón bà ta đi, rồi trực tiếp kéo Vạn Đoá Đoá vào phòng. Sau này em nên tránh xa Vạn Hoa Hoa ra một chút, bà ta chẳng phải hạng người tốt lành gì đâu. Anh thuật lại chuyện Vạn đại tỷ cháu con khi trước cho cô nghe một lượt. Lúc đó anh ở bên cửa sổ, đã tận mắt thấy bà ta chào đứa bé. Đợi bà ta ngủ say rồi, anh và Miếu Miếu mới cháo ngược trở lại. Cũng may Miếu Miếu cảnh giác,
Nếu không đứa bé đang nằm trên giường nhà mình chính là con nhỏ nhà bà ta rồi. Sau khi chào xong, con gái ruột của mình sẽ phải sống những ngày tháng thế nào? 2 ngày này chắc em cũng đã thấy rồi đấy. Vạn Đò đó mặt mày trắng bệch. Không thể nào chứ. Sao chị cả của em có thể làm ra chuyện như vậy được? Chuyện này có ích gì cho chị ấy đâu ạ. Thế này còn cần ích lợi gì nữa? Nếu hai người cháu con cho nhau, nhà mình điều kiện thế nào? Nhà bà ta điều kiện thế nào? Con gái của em sau này sẽ có một tiền đồ thế nào? Còn con gái bà ta sẽ ra sao? Chỉ riêng cái tên của đứa trẻ thôi đã thấy bà ta có ác ý lớn thế nào với em rồi. Lần này Vạn Đòa Đòa im lặng luôn. Bà ta đặt tên con bé là Kiến Đệ. Con luôn mồm nói nó là cái số thấp kém bẩm sinh. Rõ ràng biết đây không phải con mình mà còn nói như vậy. Chẳng phải là đang nói cho chúng ta nghe sao? Vạn Đòa Đòa bỗng nhiên hiểu ra hết những lời lẽ khiến cô thấy khó chịu trước kia. Cô chưa từng nghĩ tới chuyện chị em ruột cùng một mẹ sinh ra mà lại ôm lòng ác ý với mình như vậy. Miếu Miếu, chị dâu thật sự không biết phải cảm ơn em thế nào nữa. Là em đã cứu Khanh Khanh. Chị dâu, chị không cần cảm ơn em đâu. Sau này chị đừng qua lại với bà ta nữa là được ạ. Chị sẽ không để bà ta tới đây nữa đâu. Kiếp này Mã Ngọc Cầm đang nằm viện sinh con, mà Hà Chí Học và Lý Văn Thu còn đang mây mưa cuốn quýt. Chẳng biết trời trăng mây đất là gì. Lý Cảm Tạ, người đàn bà mang thai 13 tháng vội vã đến bệnh viện sinh con. Lúc này chồng lại đang cùng mẹ kế mây mưa cuốn quýt. Chẳng biết trời trăng mây đất là gì. Chủ lệnh phu nhân bên kia sắp sinh rồi ạ. Hiện giờ người đã được đưa đến bệnh viện. Lão phu nhân cũng đã qua đó rồi. Hà Chí Học nhíu mày một cái, lập tức ngồi dậy. Biết rồi, tôi đến ngay đây. Lý Văn Thu nằm nghiêng người, để lộ ra những đường cong khá đẹp, làm Hà Chí Học trong lòng dạo dực. Nhưng tình hình này không cho phép hắn tiếp tục ở lại đây nữa. Hắn rút một sấp tiền từ ví ra, trực tiếp ném cho Lý Văn Thu. Tôi có việc bận, lát nữa cô tự đi về đi. Được, anh đi đi. Lát nữa em là tôi cũng phải qua đó một chuyến. Vừa tới bệnh viện, trong phòng sinh liền vang lên một tiếng trẻ con khóc chào đời. Sinh rồi, đứa cháu nội mập mạp của tôi cuối cùng cũng ra rồi. Hà Chí Học bị mẹ làm cho phần chấn theo, cũng đứng dậy bước tới đó. Cuối cùng vào năm 36 tuổi này, hắn đã có đứa con trai đầu tiên trong đời. Vài phút sau, cửa phòng sinh mở ra, bác sĩ bế một đứa bé quấn tạ đi ra. Người nhà Mã Ngọc Cầm đâu? Vợ anh sinh con gái, nặng 3 cân 2, bàn tay đang định đưa ra của Hàn Quế Chi khựng lại. Bác sĩ, cái gì cơ? Ông vừa nói gì vậy? Hình như tôi lớn tuổi rồi nên tai nghe không được rõ lắm. Người nhà Mã Ngọc Cầm, cô ấy sinh con gái, nặng 3 cân 2. Hàn Quế Chi lúc này không thể lừa dối bản thân là nghe nhầm nữa. Giấc mộng cháu trai của bà ta lại tan thành mây khói, khiến bà ta xây sẩm mặt mày. Hà Chí Học thấy tình hình không ổn, vội vàng bước tới đỡ lấy mẹ già. Thật xin lỗi, bác sĩ, để ông phải chê cười rồi. Làm phiền ông bế đứa bé vào trong giúp. Hàn Quế Chi vẫn ngẩn ngơ ngồi bệt xuống cạnh tường. Hồi lâu sau bà ta mới phát ra một tiếng gào thê lương. Cháu trai của tôi ơi, rõ ràng nhìn tướng bụng phải là con trai chứ. Sao sinh ra lại là con gái được? Phí công bao nhiêu đồ ăn thức uống của tôi đều tống hết vào miệng Mã Ngọc Cầm rồi. Sinh ra đứa con gái thật là uổng công vô ích. Đến khi Mã Quang Lượng và Lý Văn Thu hớn hở chạy tới bệnh viện thì bắt gặp hai gương mặt vô cùng khó coi. Thông gia ơi, Ngọc Cầm nhà tôi đâu rồi? Nó sinh chưa à? Đang nằm trong phòng bệnh đấy. Ông muốn xem thì tự mình đi mà xem. Mã Quang Lượng sau khi biết Mã Ngọc Cầm sinh con gái, sắc mặt thay đổi liên tục như bảng pha màu vậy. Thông gia à, ông bà đừng giận. Con gái tôi còn trẻ, sau này nó vẫn còn sinh được nữa. Chưa sinh được con trai thì cứ để nó sinh tiếp, luôn có ngày sẽ sinh được thôi mà. Tống Miếu không hề biết kiếp này đã xảy ra chuyện gì, thì bỗng nhiên nhận được thông báo từ hệ thống. Nhiệm vụ hiện tại, tránh tai họa gãy chân cho Tống Đình Xuyên. Hoàn thành sẽ nhận được 20 điểm tích lũy. Ngay hôm đó Tống Miếu đã đến đại đội Đông Phương Hồng. Cha, đại hội phê bình lần này là một tuần sau. Từ ngày mai cha đừng ăn cơm tối nữa nhé. Hãy để bản thân gầy đi một chút. Nếu không trông cha phong độ quá, bọn họ sẽ nhân cơ hội ở đại hội mà nhục mạ cha đấy. Được, tất cả nghe theo con. Sau đó Tống Miếu lại lấy ra một tấm bùa bình an. Cha hãy giấu tấm bùa bình an này trong người để đề phòng bất trắc. Nghe thấy động tĩnh của hai người, Đàm lão cũng đi tới. Này cô bé, cháu định làm gì vậy? Vì hai người đều là người trong nghề nên Tống Miếu đã nói qua về quẻ tượng của mình. Đàm lão vô cùng kinh ngạc trước quẻ tượng đó. Chẳng trách mệnh của cha cháu lại thay đổi, chẳng trách từ lần đầu gặp cô bé cháu ta đã cảm thấy không thể nhìn thấu được. Bây giờ thì tất cả đều đã có lời giải thích rồi. Quả nhiên là sóng sau đè sóng trước mà. Ha ha, cháu không dám đâu ạ. Sau đó Đàm lão cũng bắt đầu nghiên cứu quẻ tượng của Tống Miếu. Kết luận đưa ra cũng tương tự như cô, là đại hung khi Tống Miếu rời đi đã mang theo một cái sọt liễu và 2 cái bao tải. Một buổi sáng nọ, có 2 đội dân binh lần lượt đến trước cửa chuồng bò và chuồng ngựa. Sau khi đưa nhóm Tống Đình Xuyên ra ngoài, người đàn ông có vết sẹo ở khóe mắt ra lệnh lục soát. Vào trong lục soát kỹ cho tao, đừng bỏ sót bất cứ thứ gì. 2 đội người lục tìm cả buổi trời, nơi nào có thể tìm đều đã tìm cả rồi, thậm chí ngay cả đống rơm khô cũng không bỏ qua. Kết quả là một xu cũng không có. Mẹ kiếp, sao tao lại không tin được nhỉ? Ở đây vẫn còn một tên phú nông mà. Cái lão già đó trước đây cũng chẳng vừa đâu. Lẽ nào lại không giấu tiền? Anh Văn, chúng em đã tìm từ trong ra ngoài rồi.
ngay cả chỗ nằm cũng không bỏ sót. Thật sự là không có ạ. Đúng đấy anh Văn, anh xem mấy người này đều gầy rộc ra thế kia rồi. Em thấy chắc là thật sự không có tiền đâu. Không tìm thấy tiền, bọn chúng chỉ có thể trút giận lên người mấy ông lão. Mỗi người bị dạy dỗ vài cái rồi bọn chúng mới rời đi. Đại hội phê bình tháng 5 được ấn định lúc 9 giờ. Từng tóc dân binh lần lượt áp giải hàng chục người, mặc quần áo rách rưới bị hạ hương tới, đến sân phơi thóc. Những người có mặt đều làm theo khẩu lệnh của ủy ban. Khi tất cả cúi đầu khom lưng, Khâu Vĩnh Tân vẫn đứng đờ người tại chỗ, hai tay nắm chặt thành quyền để trước người, trông giống như có thể phát động tấn công bất cứ lúc nào. Hành sáo của ông nhanh chóng thu hút sự chú ý của mọi người. Mấy người tiến về phía này. Ông có gì không hài lòng với sự phê bình của mọi người sao? Thấy Khâu Vĩnh Tân không có bất kỳ phản ứng nào, gã thanh niên có sẹo ở mắt ra tay trước. Một chân dạy dỗ vào khoe chân ông, rồi đạp ông xuống đất mà trả sát. Ông có ý gì hả? Quần chúng nhân dân đang hỏi mà sao không trả lời? Có phải không hài lòng với sự phê bình của chúng tôi không? Có phải cảm thấy mình không có lỗi không? Bây giờ ta cho ông cơ hội để nói đấy. Nói đi xem nào. Xử lý tôi đi, cầu xin các người hãy xử lý tôi đi, để tôi được ra đi đi. Ông còn dám muốn ra đi à? Đúng là không biết hối cải mà. Bây giờ tao sẽ thay mặt quần chúng nhân dân dạy dỗ ông một trận cho ra hồn. Hắn vẫy tay một cái, lập tức có mấy tên đeo băng đỏ trên cánh tay vây quanh. Mấy tên đó vây Khâu Vĩnh Tân vào giữa, rồi đấm dạy dỗ tủi bụi. Đồng tử Tống Miếu co rút lại. Mấy tên này dù có hóa thành cho cô cũng không quên được. Chính là những kẻ mà cô đã thấy trong Túc Mệnh Thông. 2 năm sau, cha cô chính là ra đi dưới tay mấy tên này. Tống Miếu nhìn quanh một lượt, xác định nơi mình đang đứng đủ kín đáo, mới từ từ đưa tay ra. Theo động tác của cô, những luồng khí trắng tụ lại ngày càng nhiều. Vạch trắng theo ngón tay cô lướt qua, một luồng điện quang lóe lên, mũ lôi phù xuất hiện trong không trung trước mặt. Sau đó với tốc độ mà người thường không thể phát hiện, bay về phía gã đàn ông có vết sẹo ở mắt, biến mất ngay khoảnh khắc chạm vào hắn. Tiếp đó trên bầu trời xuất hiện một đạo thiên lôi, giáng thẳng xuống dưới, đánh thẳng một cách chuẩn xác lên người gã đàn ông đó. Thiên viên địa phương, lôi thần 6 tôn, ta không thắng chính, đánh cho ta. Á, hư vô. Anh qua xem có chuyện gì đi. Chủ nhiệm, tổ trưởng Văn hết thở rồi, bị sét đánh bay màu rồi ạ. Mũ lôi phù chủ yếu dùng để trừ tà trấn sát. Đối với người bình thường cùng lắm chỉ là hù dọa một chút thôi. Chỉ có kẻ thực sự gian ác mới kích hoạt ngũ lôi oanh đỉnh. Hắn ta bị sét đánh bay màu, có thể thấy trên người hắn đã gánh không ít mạng người rồi. Cao chủ nhiệm, ngài xem hôm nay có phải không thích hợp tổ chức đại hội không? Có gì mà không thích hợp chứ? Chúng ta là những người theo chủ nghĩa duy vật kiên định, chỉ cần có thể đánh bại tà khí thì ngày nào cũng thích hợp để chống lại kẻ địch. Các anh khiêng người xuống đi, đại hội tiếp tục. Ngay lúc đó, tin tức tạm thời được phát hiện. Cái đó, hôm nay có tình huống đặc biệt. Đại hội tạm thời kết thúc tại đây, giải tán. Nhiệm vụ hoàn thành, 20 điểm tích lũy có thể đổi lấy chu dịch thi truyện thiên. Tống Miếu không dành để xem kỹ, lẫn vào đám đông rồi nhanh chóng biến mất. Còn ở phía bên kia sân phơi thóc, Tạ Phi Phàm và Tần Hạc đứng đờ người hồi lâu không nhúc nhích, cả hai vẫn chưa thoát khỏi cú sốc từ cảnh tượng vừa rồi. Miếu Miếu, sao con bé lại biết những thứ đó chứ? Mấy ngày sau Tống Miếu đến quân khu thăm cháu gái nhỏ. Vừa vào cửa đã gặp Tạ Phi Phàm. Anh cả, em qua thăm Tạ Khanh ạ. Tạ Phi Phàm nhìn chằm chằm cô hồi lâu mới lên tiếng. Em biết những thứ đó từ bao giờ vậy hả? Những thứ đó là thứ gì ạ? Trước đây em nói với anh là có người bạn muốn lấy ngày tháng năm sinh của cha để đi xem. Người bạn đó chính là em đúng không? Em còn nói bạn em giúp tính ra vị trí của cha. Người bạn đó cũng chính là em chứ gì. Em biết những thứ này từ lúc nào vậy? Nếu mình bảo anh ấy mình từ kiếp trước tới đây, liệu anh ấy có bị mình dọa cho bay màu tại chỗ không nhỉ? Cái đầu nhỏ của em đang nghĩ gì thế hả? Đang hỏi em đấy. Chắc chắn là được truyền thừa lại rồi, nhưng tên của sư phụ thì không cần thiết phải nói đâu ạ. Dù sao còn nói anh cũng không biết đâu. Được rồi. Vậy em trả lời câu hỏi thứ 2 đi. Còn ai biết chuyện này nữa không? Người biết cũng khá nhiều ạ. Đa số đều là những người tìm em nhờ giúp đỡ. Trong đại đội thiết câu cũng có mấy người đấy ạ. Bên đại đội của cha cũng có nữa. Mê mâng. Tạ Phi Phàm nhíu mày bắt đầu tính toán cách giải quyết. Làm sao để những người đó phải kín miệng về chuyện này? Anh cả, anh không cần lo đâu. Em biết xem tướng mà. Phải xác định nhân phẩm không có vấn đề gì, em mới cân nhắc xem có nên giúp hay không. Không phải ai tới nhờ em cũng quản đâu ạ. Anh vẫn không yên tâm lắm. Hay là để anh dạy em một bộ quân thể quyền nhé. Lúc rảnh rồi em hãy tập luyện nhiều vào. Ngộ nhỡ gặp chuyện thật thì cũng có thể tự bảo vệ mình. Anh cả à, ngày hôm đó anh cũng có mặt tại đại hội phê bình đúng không ạ? Chẳng lẽ không thấy thiên lôi đánh người sao? Anh thấy quân thể quyền bình thường có tác dụng gì không? Tạ Phi Phàm nhất thời không còn gì để nói. Anh cả, ngày hôm đó còn có ai đi cùng anh không ạ? Mê mâng, Tần Khả cũng có mặt, nhưng em yên tâm đi, cậu ấy sẽ không nói lung tung ra ngoài đâu. Tống Miều đến trạm xá thăm Tạ Khanh, không ngờ lại gặp đúng lúc Tần Khách cũng ở đó. Anh Tần, anh bị làm sao vậy ạ? Bị sốt à? Chỉ là cảm mạo nhẹ thôi. Tống Miếu không nhịn được nhìn thêm vài cái. Trong lòng thầm cảm thán của thực là đẹp trai ngon mắt. Dáng người tròn mà mặt mũi cũng đẹp nữa. Cùng lúc đó,
Đôi mắt của Tần Khách cũng vô thức nhìn về phía Tống Miếu. Tống Miếu ngượng ngùng thu hồi ánh mắt, vội vàng bế đứa bé ngồi sang một bên trêu đùa, mà ánh mắt của Tần Khách vẫn cứ dừng lại trên người Tống Miếu. Vạn Đóa Đóa lập tức nhận ra có gì đó không ổn. Tần phó tiểu đoàn trưởng, anh vẫn còn việc gì nữa sao? Không về uống thuốc à? Tần Khách một tiếng rồi lặng lẽ rời đi. Vừa ra khỏi cửa đã nghe thấy Tống Miếu đang nói chuyện. Chị dâu, không phải ai cũng bảo làm lính thì sức khỏe tốt sao ạ? Em chẳng nghe thấy ai bị cảm mạo phát sốt bao giờ cả. Nên anh Tần thế này là do tố chất cơ thể không được tốt lắm ạ. Tần Khách cả người cứng đờ. Bất kể Vạn Đóa Đóa trả lời thế nào, cũng không thể xoa dịu được cú sốc mà anh phải nhận lúc này. Vạn Đóa Đóa nghe xong lời của Tống Miếu, không nhịn được mà cười lớn. Cái con bé này nói linh tinh gì thế? Người ta là phó tiểu đoàn trưởng Tần, năm đó tham gia thi đấu toàn quân, cũng đã từng đạt giải đấy. Về mặt tố chất cơ thể thì chắc chắn là không có vấn đề gì rồi. Lần này là do viêm phế quản cấp tính, để lâu quá nên bệnh tình mới nghiêm trọng hơn thôi. Tống Miếu trong lòng thầm nói một câu xin lỗi. Anh Tần ơi, em không phải cố ý công kích thân thể anh đâu. Thế lại có người đến khám bệnh. Tống Miếu vội vàng bế đứa bé ra ngoài. Kết quả ở ngoài hành lang, tình cờ gặp chủ nhiệm phụ nữ Quách Tân Kiệt. Cha, đây là em gái của phó tiểu đoàn trưởng Tạ đúng không nhỉ? Cô bé năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Đã có đối tượng chưa? Năm nay cháu 19 rồi ạ. Cháu đến để hỗ trợ xây dựng nông thôn. Yêu đương vào thì hỏng hết việc ạ. Lời này không thể nói thế được đâu nhé. Đến tuổi thì tìm đối tượng kết hôn là chuyện đương nhiên mà. Cuối tháng này chúng ta có một buổi liên nghị quân dân đấy. Đến lúc đó sẽ có rất nhiều người tới dự. Cháu cũng tới tham gia cho vui. Quen biết thêm mấy người đồng chí cách mạng nữa, để phát triển tình hữu nghị chứ nhỉ? Tống Miếu hiểu ngay cái gọi là hội liên nghị quân dân thực chất chính là đại hội xem mắt. Cô không muốn làm mất lòng Quách Tân Kiệt, chỉ đành trả lời úp mở. Chị Quách à, để cháu về bàn bạc lại với anh chị dâu đã. Tần Khách ở bên cạnh đang lắng nghe câu trả lời của cô, biết Tống Miếu sắp đi buổi giao lưu quân dân, trong lòng bỗng dưng nhói lên một nỗi xót xa khó tả. Tần phó doanh, cô gái khi nãy là em gái của Tạ Phú Doanh à? Người đâu mà trông xinh xắn thế không biết. Nếu cô ấy mà đi buổi giao lưu quân dân, chắc chắn không thiếu các đồng chí cách mạng theo đuổi đâu. Cậu rảnh rỗi quá rồi đúng không? Nếu đã rảnh thế thì về nhà chạy bộ 10 cây số đi. Chẳng phải là nói trúng tim đen của anh sao? Không nói thì không nói nữa. Phải làm con gái nhà người ta rồi, có gì mà phải giấu giấu giếm giếm chứ. Mấy ngày sau, Tần Khắc mang theo tâm trạng kìm nén đến tìm Tống Miếu. Thấy cô vẫn đang làm việc, liền trực tiếp cầm lấy cái xẻng trong tay Tống Miếu. Anh Tần, anh khỏi cảm chưa? Nhắc đến hai chữ cảm mạo, Tần Khắc lập tức nhớ ngay đến lời Tống Miếu nói hôm đó là sức khỏe không tốt. Anh nghiến răng thốt ra mấy chữ, khỏi lâu rồi. Anh chợt nhớ ra mục đích mình đến đây, thuận thế chuyển chủ đề. Anh trai cô đi làm nhiệm vụ rồi à? Hôm nay tôi vừa hay được nghỉ, đến xem cô có cần giúp đỡ gì không. Tống Miếu bĩu môi muốn nói, anh trai tôi không có nhà. Anh muốn giúp việc thì chẳng phải nên đến nhà anh ấy sao? Cớ gì lại chạy sang chỗ tôi? Đồng chí giải phóng quân này, anh đến đây để làm lôi phong sống đấy à? Thế thì có thể giúp tôi sới luôn cả cái vườn rau này được không? Mặt Tần Khắc không chút biểu cảm, nhưng vành tai lại đỏ bừng như sắp chảy nước đỏ vậy. Thấy Tống Miếu định đi chẻ củi, lại lăng xăng chạy ngay qua đó. Sau này mấy việc này cứ để đó để tôi làm. Ánh mắt Tống Miếu không hề né tránh nhìn thẳng vào Tần Khắc, trong mắt mang theo vài phần dò xét. Tần phó doanh trưởng, không lẽ anh có ý đồ gì với tôi đấy chứ?